chú Hắc cùng mẹ bạn xa gần của hai cháu đã bớt chút thời gian vàng ngọc để về dự lễ đông đủ. Cuối cùng không biết nói gì hơn, xin chân thành cảm ơn. Xin gửi lời nhắn nhủ của bác đại biểu đại diện cho họ để gái, đồng thời ý bác cũng nói lên rằng gái thương chồng đang đông buổi chợ, trai thương vợ nắng quái chiều hôm, và trai lấy vợ phải hăng say công tác, gái thương chồng ra sức gánh việc công. Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn quê hương Quỳnh Mỹ giàu truyền thống văn hóa đã sinh ra một nàng dâu hôm nay đẹp như công chúa, và xin được trân trọng cảm ơn quê hương An Ấp giàu truyền thống cách mạng đã sinh ra một chú rể hiền hôm nay đẹp như hoàng tử, để rồi họ cùng bước ra tới câu chuyện tình nghìn lẻ một đêm và xây dựng hạnh phúc lứa đôi. Và để rồi quê hương tôi ngan ngát những vườn cau, tuyết ngả xuống làm đường cho đoàn xe ra trận, hoa đỏ chín công vào mùa vàng năm tấn, mấy chục năm dòng thắp sáng những niềm tin. Thay mặt gia đình, thay mặt chú rể cô dâu, trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị và xin mời quý vị, các anh chị và các bạn cùng nổ một tràng pháo tay thật động nhiệt để chúc phúc cho chú rể cô dâu trong năm hạnh phúc và hạnh phúc trong năm. Xin được trân trọng cảm ơn quý vị. Những bản tình ca, những câu chuyện về tình yêu sẽ được con người tiếp tục viết bằng tình yêu và âm nhạc. Và trong ngày vui hạnh phúc của chú rể cô dâu hôm nay, trân trọng giới thiệu với quý vị giọng hát chị Tuyết Mai sẽ trở về chúc phúc cho chú rể cô dâu. Trân trọng giới thiệu và kính mời. Chương trình văn nghệ mừng hạnh phúc Ngọc Mai gửi tới quý hội hôm một ca khúc mang tựa đề Em yêu anh như yêu câu hò ví dặm. Chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị, các anh chị và các bạn đã dành những tình cảm đặc biệt cho hai em trong ngày vui hạnh phúc. Và liên tục chương trình xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị
giọng hát của cô Kim Anh đến từ Bắc Giang sẽ trở về chúc phúc cho chú rể cô dâu. Trân trọng giới thiệu và kính mời. Để chúc phúc cho hai em hôm nay, em xin gửi tới hồi hôn một bài Dòng sông và tiếng hát. Hình ảnh của đồng thơm xạ lúa, khói lam chiều chớp chới cánh cỏ bay, tiếng sóng diều vi vút trên triển đê của những buồng đồng. Đó là những kỷ niệm vời vợi nỗi nhớ trong tâm hồn mỗi con người. Và có một miền quê bên sông bên biển với những con người chất phát hồn hậu đã đi vào nhạc vào thơ như một bức tranh đứt ngân lên những thanh âm trong trẻo. Và bài hát đang ấm quê hương của nhạc sĩ Vĩnh An sẽ luôn là niềm tự hào của những người yêu nhạc và những người đã từng sinh ra và lớn lên trên mảnh đất này. Và để chúc mừng hạnh phúc cho chú rể cô dâu, Bạch Tường Hải Duyên xin được trở lại với quý vị qua ca khúc Nắng ấm quê hương. Trân trọng kính mời quý vị cùng nghe. Một chiều nắng ấm, khúc hát quê hương dung dài theo sóng. Trong nắng trong mưa lúa bật lên xanh tiêu diêm điền rừng vì lao xót con sông sâu đã bắc cầu đưa em về đồng cõi anh thương em anh Thái bình ta đón.
Chú rể cô dâu rất trân trọng và kính mến. Thưa quý vị, phải nói rằng nhà dâu nhà rể đâu xa, hai bên kết nghĩa giao hòa trong năm. Và nhà dâu nhà rể gần rồi, hai bên kết nghĩa tình sâu đậm đà. Xin được kính chúc hai bên gia đình thông gia tình sâu đậm đà, tiếp tục hôn vén cho chú rể cô dâu trong năm hạnh phúc. Và giờ này chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị một bác đại biểu đại diện cho họ nhà trai sẽ lên phát biểu và nhận dâu. Trân trọng kính mời bác. Các ông các bà cùng toàn thể cô dì chú bác họ hàng nội ngoại gần xa của hai cháu, hôm nay qua một sự thời gian tìm hiểu của hai cháu, hai gia đình chúng tôi được phép làm lễ tổ chức cho hai cháu. Điều kiện đường đất thì hơi xa, với tấm lòng các cô các ông bà đã về đây dự cái ngày chung vui hạnh phúc trăm năm của hai cháu, tôi thay mặt nhà trai không biết nói gì hơn xin cảm ơn những tấm lòng quý báu của các cô các ông các bà, và chúc các ông các bà một lời chúc sức khỏe và thành đạt. Cảm ơn. Xin chào, cảm ơn lời phát biểu và nhắn nhủ của bác đại biểu đại diện cho họ nhà trai. Đồng thời, ý bác cũng nói lên rằng hôm nay đám cưới được tổ chức ở ngoài sân, bốn họ quý vị đại biểu, quý vị tên khách và các bạn ra vào phải nhanh chân. Gia đình chúng tôi tiếp đón còn thiếu sót, mong rằng quý vị đại biểu, quý vị tên khách và các bạn thứ như thơ được ví là những bài đồng giao dành cho người lớn, hội họa là những nét chống phá bay lượn đầy trừu tượng và tâm linh, thì âm nhạc được ví như hơi thở nhiệt thành của mùa xuân từ đầu nguồn ra biển, và lấp lánh ở hai phía đầu nguồn là những khoảnh khắc như thế của những chàng trai cô gái Việt Nam. Và để chúc phúc cho chú rể cô dâu trong ngày vui hôm nay, thì tới lời chào và lời chúc phúc cho chú thím và các bác các anh chị. Sau đây cháu xin hát một bài để chúc phúc cho chú và thím nhân ngày lễ thành hôn. Phải đón nhau ngay từ giây phút đầu. Bầu trời cao vẫn là muôn ánh sao. Vì sao lung linh có phải anh? Khi bên em nghe thấy tiếng trái tim cất lời, thì nắng ấm bao chiều sang dù mưa vẫn rơi. Thấy người vẫn cười nói lời yêu, cầm tay em.
Xin cảm ơn cháu Thu Trinh vừa trở về chúc phúc cho chú rể cô dâu hôm nay. Kính thưa quý vị đại biểu, tân khách, bạn bè xa gần của chú rể cô dâu rất trân trọng và kính mến. Thưa quý vị, phải nói rằng hôm nay đẹp đôi nhất, hạnh phúc nhất và sung sướng nhất của chỉ có hai người. Chúc cho hai bạn được đẹp đôi. Chúng tôi tổ chức niềm vui ấy, mừng lễ tân duyên có mấy lời. Chúc cho hai bạn cháu có con, 5 năm một cháu được vuông tròn, gái đẹp, trai tài đều giỏi cả và gia đình hạnh phúc ấm tình son. Và liên tục chương trình chúc phúc cho chú rể cô dâu xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị giáo hát Thanh Vân sẽ trở về chúc phúc cho chú rể cô dâu, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời. Gửi tới anh chị cùng toàn thể hội hôn ca khúc làn điệu quan họ Bắc Ninh, khách đến chơi nhà. Khách đến chơi nhà rằng mấy khi sự hiện diện của quý ông quý bà cô bác anh chị và các bạn đã trở về chúc phúc cho hai em trong buổi vui hạnh phúc hôm nay. Thưa quý vị, phải nói rằng trầu vàng nghe lẫn cau xanh duyên em thắm với tình anh tuyệt vời, và để rồi lá trầu là vợ, quả cau là chồng, điếu thuốc là sợi tơ hồng, trà thương đích thị mặn đậm mẹ cha. Hôm nay cô bác tới nhà mừng cho đôi bạn đậm đà linh duyên, trai anh hùng gái thủy quyên, trăm năm nghĩa vợ tình chồng từ đây. Và thưa quý vị, giờ này chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị giọng hát Thanh Loan sẽ trở về chúc phúc cho chú rể cô dâu, trân trọng giới thiệu và kính mời. Gửi tới quý vị bài hát được mang tên Nắng Có Con Xuân ạ.